mới gặp được bác dẫn chị lên gặp em. Chị ơi. Chú ơi, chị sao ạ? Chị vừa nghe tiếng ai gọi chị. Ai gọi ạ? Có gì đâu. Chị nghe cái tiếng con ai gọi chị. Chị vừa cứ ai hỏi gì nói lẩm bẩm gì. Thế không sao. Chị lấy nhiều cỏ xong rồi chạy về. Em ở đấy nhá, cô gọi cho chị nhá. Bác ơi! Ôi, Bác, cháu hỏi đây phải nhà bác Xuân nhỉ? phải ạ. Các cháu ở đi đấy. Cháu có chuyện cháu muốn hỏi bác cái này ạ. Các cháu vào nhà uống nước. Cháu xin. Con xin. Đấy, vâng. Cháu Bà uống nước bác. cháu uống nước. Bà biết cháu là ai không? Cháu là ai Hoa hả? Vâng. Thế giờ đã lớn thế, giờ đi làm gì rồi? Cháu thì bây giờ cháu làm công việc tự do ở nhà, cháu đi bán đồ hoa quả. Thế mà lớn thế. Bà cũng nhớ nhận ra cháu à? Nó vẫn nhận ra. Thế à? Vâng. Bác ở đây giờ vẫn khỏe chứ nhỉ? Bà vẫn khỏe, gái lâu rồi vẫn khỏe. Vâng. Cô vẫn khỏe. Cháu từ lần lâu giờ cũng chưa đưa về nhà nên là bố mẹ cháu cũng mấy không còn bác. Cháu có đứa em gái phải không? Vâng. Thì bác giờ có biết tung tích đứa em gái cháu không? Đứa con em gái của cháu là trước ở với bố. Vâng. Mẹ chết hay mẹ gọi bố mẹ bỏ nhau. Bác Xuân ơi, cháu muốn hỏi bác là hồi xưa đấy với cháu còn bé đấy thì đứa em gái cháu giờ đang muốn tìm ý. Giờ là như nào bác có nhớ không? Tức là mẹ cháu lúc giờ là mất rồi. Vâng. Còn ở với bố thì tức là đứa con em gái của cháu là cũng bị bệnh. Thế là cũng mất rồi. Thì quay dân làng người ta đưa lên ở trên Nghĩa Trang trên kia. À thế là người ta chôn cất trên đấy hả bác? Trên Nghĩa Trang. Nếu cháu muốn tìm em thì lên trên đấy thì bà đưa đưa lên trên đấy. Thế hồi xưa là như nào nhỉ bác, thử kể lẽ cháu nghe được không? Tức là Hoa ơi, lúc giờ cháu còn bé. Vâng. Cháu còn bé nên là chưa có điều kiện mà ai nuôi được cháu thì người ta đưa cho cháu vào trẻ mồ côi. À thế ạ. Thế còn bây giờ thì cháu lớn rồi, cháu muốn nghĩ về quê hương gia đình thì tìm lại gia đình thì đấy, em cháu hiện nay là người ta đưa lên đấy rồi, lên mộ này. Vâng. Lên Nghĩa Trang rồi. Nếu như mà cháu muốn biết thì là bà đưa lên. Vâng. Cháu hồi xưa thì lúc bé đấy cháu không nhớ rõ lắm nhưng mà cháu sống ở trong viện đấy thì mọi người ấy lắm, tận tình các cô ấy chăm sóc cháu lớn lắm. Thế là từ lớn thì cháu mới đi ra ngoài bác. Nghĩ về gia đình. Vâng. Thì cháu giờ lần này cháu mới đi tìm để tìm xem là tung tích như nào. Nhưng mà cháu không ngờ là bây giờ là mọi người đều bỏ cháu đi như thế. Lúc bây giờ cháu bé là chưa điều kiện. Vâng. Hoa, giờ cháu lớn rồi, cháu tìm về quê hương thì thôi, đứa em gái của cháu số phận lại không may. Là lại số cháu em mất rồi. Vâng. Số phận hiểm nghèo, không được ở trên đời như chị em nữa. Vâng. Là cháu em đi rồi. Lên trên Nghĩa Trang rồi, bây giờ cháu biết rồi thì muốn gặp lại em thì các bà tí nữa đưa lên đấy xem thăm mộ của em. Thế tí nữa bác đi cùng với cháu để cháu mua ít bánh kẹo hoa quả để lên thắp hương với em và cháu anh nhé. Em này là ai đấy? À đây là em gái của cháu, nên là cháu cũng thấy em ấy hoàn cảnh, nên là cháu cũng đón em ấy về ở cùng cho vui bác.
Hai chị em ở cho vui. Em cũng hoàn cảnh thương lắm bác. Tức là hai chị em về ở cho vui. Vâng. Thưa chị ạ, thì bảo bá đưa lên thăm em gái, em của chị thắp hương nhận. Chị chưa về thăm bao giờ? Chị chưa, chị đâu không biết đâu, bây giờ chị mới đi tìm hỏi bác, tại vì bác ở nhà nên là mình mới hỏi mới biết được chứ. Vâng, chị đưa mua đồ lên thắp hương. Bác ơi, đi. Đi bác. Thế này mà. Thì tí là đến thôi. Vâng. Tí nữa là đến rồi. Đây rồi, Hoa ơi, đây rồi, Hoa ơi. Bác. Đây, Đây à? đây. Trước kia là em cháu mà chôn ở đây nhưng là vì Đây bác. đây mộ đây của Chắc chắn không ạ? chắc chắn đây mộ này vì là trước nhà điều kiện không có thì là để em vào chỗ này bây giờ thôi cháu giờ tìm thấy mộ của em này thì là sửa lại cho sang trang cho nó đẹp đẽ đi. Vâng. Đó, đây mộ của em cháu đấy. Trên hương có trong hương. Có này. Trên hương. Trong hương. Hương không sao. Cái Để cái vào. ta Để lót cái bóng ấy. để cái bóng này đây để cái bóng này. Đó. cho khỏi mấy nhánh binh. Cắm bên Cắm bên này. mộ Ok. mộ gần này các Đưa một nén. cắm đi. Ta bảo đi. Pháp này cứ bảo em sống khôn chết thiêng. Em đây là gì đấy? Chị xin lỗi em nhé, hôm nay chị mới lên chơi với em được đấy. Em ở dưới đấy thế nào rồi? Vẫn khỏe chứ? Ở dưới đấy ủng hộ chị nhé. Em ở dưới đấy thế nào? Chị xin lỗi nhé, bây giờ chị mới lên thăm em được đây. Chị tìm khắp nơi nhưng mà cũng không có tung tích của em. May quá hôm nay chị mới gặp được bác dẫn chị lên gặp em. Chị ơi. Ai đấy? Chị ơi, chị sao ấy? Chị vừa nghe tiếng ai gọi chị. Ai gọi á? Có gì đâu.
Chị nghe thấy tiếng phanh đấy, ai gọi chị? Chị vừa chị cứ ai hỏi gì nói lẩm bẩm gì. Thế không sao đâu. Chị lấy nhiều cục xong rồi chị về chị. Em ở dưới đấy người nhá, phù hộ cho chị nhá. Hoa ơi, Dạ. xong chưa thì Xong rồi bạn. đi về thôi, giờ sắp mưa rồi. Thì thế chị đi về nhé. Em ở đây Em rồi đi về. đấy nhé. Từ nhỏ bọn chị với Thái với các bá lên chơi nhé. Thì chị về đây. Giang, Dạ. anh vừa gửi cho cái bản thiết kế thôi, em bỏ ra xem phiên bản lý chung, bỏ lên phần vẽ. Dạ. Phần vẽ Dạ rồi. Em thấy rồi. có cái phần quản lý chung phần vẽ anh gửi ra ở đấy. Rồi. Đây này, ảnh một phần. Đây cái này không ấy này cho anh cắt cái này ra nhé, mới làm lên theo tỷ lệ này nhé. Không xong cứ làm đi cho anh nhé. Anh ơi, cái bản vẽ này là cái bản vẽ của khách mới đấy hả? Đúng rồi, xong em làm xong ra xong gửi cho anh đi sửa bên đấy cho anh ấy. Dạ rồi. Cứ làm anh bảo ấy. Dạ. Bảo đủ nhiều cây chứ. Bão đổ hết cây, cột điện đổ hết rồi. Nhìn nhà này dọn này đi hoa sẽ đến nhau. Thế còn nhà làm răng xong gửi cho anh để cho anh ra nhé. Dạ vâng. Anh lên thì có việc đi.
Thôi chị ạ, không phải buồn. Bây giờ biết chuyện như thế thì có gì thỉnh thoảng chị em mình ra để thăm. Nhưng mà chị hôm qua chị vẫn thấy, chị vẫn cảm tưởng như có mẹ chị với lại em chị gọi chị ấy. Thế á? Ở đằng sau ấy. Em thì không biết, em cứ thấy chị lẩm bẩm cái gì. Chị có thấy tiếng gọi ở đâu, chị định chạy ra nhưng mà đã thấy đã đi mất rồi. Và thì thôi bây giờ thì như thế rồi thì chị em mình biết chỗ rồi, thỉnh thoảng chị em mình lên để thăm, mua đồ lên thắp hương, không phải buồn. Chị vẫn tiếc là chị bây giờ mãi chị mới nhận được ra, nhưng hồi xưa chị vẫn chưa đi tìm được em nó. Và Chị cứ tưởng nó vẫn còn sống ấy, và nhưng không ngờ đâu đã mất rồi. Chị vẫn nhớ hình như là cũng sắp đến ngày giỗ của mẹ chị rồi sao Thái? thế á? Ừ. Sao ngày giỗ mẹ chị à? Ừ. Thế thì hôm nào mà chị nhớ hôm nào giỗ thì chị em mình lên trên đấy thắp hương. Chị cũng đang định tính là bây giờ chị tìm thấy mộ mẹ của chị với lại đứa em rồi, thì lúc nào chị mua cái bàn thờ, xong rồi về thắp hương với chị làm giỗ cho mẹ chị với em. Và thế hôm nào mà ngày giỗ Để thì cho mẹ chị biết chị em mình ở trên này, sống trên này. và thế hôm nào mà đi thế khả năng chị em mình rủ anh Tuấn đi cùng. Hôm nào chịu chắc chị cũng phải nhờ anh Tuấn đi cùng. Mua cả bàn thờ các thứ. Để thắp hương cho mẹ với em ấy, ở trên này cho mẹ với em phù hộ ở trên mình trên này được. Đứa em chị đấy lúc mất chị biết không? Chị không biết à? Chị không, chị lúc đấy chị có liên lạc gì về nhà đâu, lúc đấy chị không biết. Thế chắc vẫn Tại vì lúc đấy chị vẫn bé, không chưa biết gì. Thế bây giờ may quá gặp bác ở trước ở cùng với chị ngay nhà nên là bác mới biết. Và làm gì Thái ơi? Anh à? anh lên à? Em chị em vừa đi lên chỗ Nghĩa Trang về. Nghĩa Trang à? Anh đi đây đây, cửa trên. Đây ngồi nước. Ngồi nước đấy. Anh đang không phải làm. Anh vừa làm một tí rồi, vừa bảo anh em ở nhà làm. Em với Thái vừa nãy đi lên trên mộ của mẹ em và em tìm thấy mộ của đứa em gái em, anh ạ. Em của em gái nhá. Vâng. Rất là từ trước em, từ lúc bé em không biết đi. Thế là may quá tình cờ em lại tìm được nhà bác hồi xưa cũng ở gần nhà em ý. Bác ấy chỉ cho, thế là may quá tìm thấy anh ạ. Đứa em ở nó ở cùng bố nhưng mà nó bị mất rồi anh ạ. Thế ạ? Vâng. Thế đừng buồn. Thế có tìm thấy bố không? Em không, giờ mất hết liên lạc của em có tìm thấy ai đâu. Thế bà đấy cũng không biết gì, không biết bố đâu. Không, ông thế là từ đứa em mất, thế là ông mới bỏ đi mất rồi anh ạ. Thế em mất lâu chưa? Mất lâu anh, từ lúc bé ấy. Anh Tuấn nữa, anh Tuấn đây. Anh xin. Uống đi. Anh uống đi. Anh ở nhà đây này. Ở nhà lên. Ở nhà lên. Anh làm đâu? Anh có làm một tí ở dưới nhà đâu. Vâng. Thế Thái vợ cũng đưa chị Hoa lên trên kia à? Và hai chị em với một cái bà bác gần là chị Hoa trước lên thắp hương các thứ, nhổ cỏ các thứ cho. Thế bây giờ có em Thái này không phải lo nhé. Có em Thái ở đây cạnh Thái như em trai mình. Vâng. Em nghe câu chuyện thế cũng thấy buồn ấy. Nhưng mà em động viên chị thôi, giờ như thế rồi thì thỉnh thoảng chị em lên thăm thắp hương. Ở trên này còn mưa bão gì nữa Không anh ấy bão đi rồi. Qua hết rồi, tối qua chỉ mưa bé đây. Và chỉ chỉ mưa thôi. Bão lũ cẩn thận, nhiều người chết lắm. Và có vụ trên kia bị sập cầu, ô tô đang đi bị sập cầu ấy. Trời. Nguy hiểm lắm.
Hôm báo cho chị em trên này anh sợ. Em tưởng bay cả nhà đi. Mấy người mất tích. Đi làm thì tránh xa những chỗ đất đê cát làm sao nó sạt lở, lũ cũng nhiều lắm. Vâng. Đi từ tận mùa bão lũ này cẩn thận nhé. Giờ đến bữa rồi anh ở đây ăn cùng chị em nhé. Thế em ở đây làm gì? Hôm nay không đi thu hoạch à? Em không rồi. Mưa gió này ở nhà nữa. Nhưng mà mưa này nhiều cá chắc là thì chị em mình thử đi thả bắt quái nhỉ. Vâng. Cũng được. Anh chị ngồi đây nhé. Em chạy này đi. Được chưa, anh cứ ở đây nhé để em làm bánh ăn nhé. Làm bánh. Vâng. Đây có bánh này ngon lắm. Bánh gì mà ghê? Bánh nhân này ngon cực. Cứ đợi em làm để em làm nhé. Con gì không anh? Dạ. Con gì ấy? Em bẻ cái củ để tí gió anh ạ. Anh ăn không? Mưa gió ướt hết củ rồi. Hả? Để anh ăn. Thế anh làm của em nhé. Để em rửa đồ ấy. Còn ra bếp luôn không? Dạ. Còn ra bếp luôn không? Có anh ạ. Dẫn còn có thuốc lao. Bánh bè đó. Thôi đây xong rồi. Hả? Có chất được không anh? Được đó anh thấy. Em tưởng anh chưa nấu bếp củi bao giờ. Anh cho kiểu mà trực diện không, hồng gục vào vai anh Thái chụp thẳng ấy. Cho dĩa đánh lên cho. Thế chỉ có một nhĩ anh cho lấy hộ em một nhĩ ấy. Đi đâu? Một nhĩ ở đầu em đang ngâm rồi. Chín chưa? Thịt này còn rang lên rán lên. Có. Từ từ đấy. Anh cứ ra lần rửa em một nhĩ để em mang vào đây cái.
Ê, Vâng ạ. Nó lở chưa anh? nở rồi. Có sẵn đấy. Vâng. Ý vai, Dạ. có cái gì dính lên? Có cái gì anh? Ừ. Cái em này. Đây. À. Thấy đâu? Đấy, em không biết. Hả? Không biết thấy đâu anh ạ. Rơi à? Vâng. Hả? Vâng. Sao rơi? Cái quấn cái đấy á? Vâng. Mày tay kia thì bắn gì chim đấy. Ngon đấy nhỉ? Được không anh? Được. Xong dán cái đấy à? Vâng, xong anh dán, đặt lên bếp dán em này. Anh được ăn bánh này chưa? Chưa. Thế á? Em cái gì biết làm à? Kéo Vâng. tay nhỉ? Em gì biết. Đầy em sóng gió rồi.
có gì không? Có chứ, anh chưa ăn bánh này anh thử ăn bánh nhân làm thôi. Ngon lắm. Anh cho mình ăn nhé, để em rửa làm bát. Ừ. Nó vang đi được à? Cứ để vàng đi anh ơi, vàng mới ngon. Úi giời, vàng rượu. Hình như con cua ấy. Vâng. Trở thành con cua mà. Đây cặp đúng này. Sắp đều rồi đấy ạ. Vâng. Cứ cho vào vàng tí anh ạ. Nước chấm à? Đây là nước chấm. Ngon anh. Cái này nếu phải có nước chấm mới ngon anh ạ. Ngon quá. Đặc sệt. Nghe được chưa em? Cũng gần được rồi đấy nhỉ? Nghe được chưa? Vâng, được rồi. Hả? Được rồi. Cái vàng này đều hết rồi nhỉ? Vâng. Lên ngứa đấy anh. Thơm anh nhỉ? Thơm thế. Ngon lắm.
Thơm thế. Thấy ngon không? Ngon thế. Cái bánh này ngon mà. Bánh gối. Bánh này gối đấy. Hả? Ngon không? Ngon này. Ngon. Ngon. Ngon thật không? Giòn. Giòn. Béo bỏng. Vâng. Ngon cả. Ngon lắm ấy. Anh ăn nhiều vào nhá. Ngon đấy. Cái chấm nước này nó đậm anh nhỉ? Khá ăn nhiều nhá. Vâng. Giòn. Vâng. Năm hai này nó ăn đâu. Mưa gió này bọn em hay làm bánh anh ạ. Tại vì mưa gió chả đi đâu xa được ý, mưa sợ lắm nên là bọn em toàn làm bánh thôi. Cá nó đi. Ăn nữa, ăn chuyện nữa. Ăn được không? Thôi anh đùa. Thế thì em dọn đấy. Ê, anh ơi, sao quần của anh bị thế này? Của anh này, rét qua ra. Thôi cởi đi, anh đi vào kia cởi để em khâu cho. Em khâu à? Vâng. Em biết khâu không? Có anh ạ. Em biết một chút về may mà. Vâng. Thế Thái có quần không cho anh mượn nhé? Em có nhỉ. Anh đi vào kia thay em để em khâu cho. Rét con sao cái này? Vâng. Thôi anh đi vào kia cởi ra để em khâu cho. Quay. Rách. Rách hả anh? Thái kim chỉ đâu nhỉ? Đây thì mãi đây cuộn này. Vâng, em không. Vẫn mãi đây cuộn trong xó này. Kim này. Đây chị ấy.
Nhà không có phụ nữ khổ thế. Vâng. Quần rách không ai khâu cho. Hồi xưa em định làm nghề, em định may ở nhà đấy anh ạ. Học may đấy. Hồi xưa em chỉ thích cho có mấy tiệm nhỏ nhỏ để may sửa quần áo đấy. Lượng đất được ra không? Đã. Không anh. Khâu này nó chắc như may mà. Cái tụi nó sẽ lâu hơn thôi. Mày quá lại có em khâu cho à? Thế sao để ý vào anh ạ, không muốn cái rách to ấy. Thế mà dưới đũng có rách nhỉ anh nhỉ? Không. Đây, đây. Được. Hết chưa? Đấy. Hết chưa? Đây à? Vâng. Đỡ hơn chưa anh? Thấy không? Như may luôn đấy. Ngồi anh. Đây đi. Anh đi bà thay đi. Anh cảm ơn nhé. Mày quá. Sao vô làm sao mà cứ thế? Thôi em ngại Thái nhìn thấy anh. Hả? Thái nhìn thấy. Thái có đây đâu. Thái anh rửa bát đi. Chào tay lắm Thái. Ok rồi chị anh. Ok. Sướng nhất anh. Hả? Nhất anh. Chị khâu rồi. Ê. Nhanh có cái nào bị rách thì bắt em khâu cho. Thế nào anh cầm lên khâu nhé. Vâng. Anh em bánh ngon không anh? Ngon. Mưa gió chị em toàn làm bánh đấy. Hôm nào anh bảo hôm nào lên chỗ mộ mẹ ấy, thì bảo anh lên cùng được nhé. Vâng. Anh lên xem cả mộ của em gái. Vâng. Hôm nay em dẫn anh đi. Nhé. Kia.